Ui, bắn ra không luôn. Rồi bà luôn. Đùng. Bà lùi chút. Landmark nó bắn không có đẹp như bằng cái này, tại nó không dám bắn, nó phủ vô. Nó bắn nó không dám phủ xuống, nó phủ xuống cái nhà. Bỏ nãy phủ xuống xong đúng không? Chào năm 2020. Wow. Có hết. Từ kia nó không dám bắn mạnh, con biết tại sao không? Nó sợ rớt xuống nhà. Coi đây đẹp hơn. Trên đỉnh Landmark không có đẹp bằng ở cái này. Coi đây đẹp hơn à. Bà đứng dưới này. Quay con cầm đây đi. Cầm quay đi, cầm chai này. Có chừng nó che camera nha. Con ngồi xe cũng được. Được rồi, thấy được. Ngồi lên xe đi, ngồi xe bà giữ cho. Không, đây. Bên này chỗ đầu hôn. Không, nó bị gì trơn á. Cái Landmark nó không dám bắn bằng cái này coi. Nhưng mà mình cái máy mình quay được. Quay nghiêng vậy đó, bao quay nghiêng vậy nè, nó mới thấy 3 cái.
giật mình vậy. Hay. Đùng Đã ghê luôn á. Thả bao. Nó bắn đẹp ghê luôn. Nãy sao không lấy đi. Có dám đâu. Nó bắn đẹp. Tao quay luôn thấy không? Đâu có gì đâu. Nó bắn đẹp ghê luôn. Thôi để coi. Con chụp cái xe, cầm một cặp tay phải. Không có che. Nghe máy bay. Không có che. Nóng này nó như là cái cục bông gòn nữa. Không phải. Nhà mà lửa cái thấy ngồi đó. Úp liền luôn.
Thôi là chưa tắt á. Còn hết rồi hả?